Chào mừng bạn đến với truyện tranh Radio 24 giờ. Các bạn hãy bấm đăng ký kênh và theo dõi để nhận được các video mới nhất cũng như ủng hộ tác giả nhé. Sau đây xin mời các bạn xem truyện radio Chiến thần tuyệt thế với giọng đọc của Quỳnh Cun. Chiến thần tuyệt thế, chap 1. Lâm Thủy Thành, Tần Gia. Ở đại lục Thương Lam, nếu muốn trở thành võ giả, chỉ có giác tỉnh võ hồn, thông qua phương thức võ hồn mới có thể câu thông thiên địa, hấp thụ linh khí, tiến tới tu hành. Võ hồn chia thành 4 đại đẳng cấp, gồm có thiên, địa, huyền, hoàng, mỗi đẳng cấp lại chia thành 10 phẩm. Tân Trường không. Đây là Nam đạo ánh vàng. Đây là hoàng cấp ngũ phẩm thú võ hồn. Trời ơi, đại ca Trường không thực sự đã giác tỉnh hoàng cấp ngũ phẩm võ hồn, thiên tài, tuyệt đối là thiên tài. Tần gia ta lần này xuất hiện một tuyệt đỉnh thiên tài. Ha ha, ta đã giác tỉnh hoàng cấp ngũ phẩm võ hồn. Ta mới là thiên tài số 1 Tần gia. Tần Nam là cái rắm. Người tiếp theo là Tần Nam. Tần Nam. Các ngươi nói xem, Tần Nam thiếu gia sẽ giác tỉnh ra võ hồn như thế nào? Thiên phú của Tần Nam thiếu gia còn cao hơn Tần Trường không thiếu gia, giác tỉnh ra võ hồn tất nhiên cao hơn. Tôi cũng thấy như thế, Tần Nam thiếu gia giác tỉnh võ hồn tất sẽ khác với Tiểu Khả. Phù, cuối cùng ngày này cũng đến rồi. Đều im miệng hết cho ta. Bảo trì sự yên tĩnh, ai làm phiền Tần Nam thiếu chủ giác tỉnh, nghiêm trị theo gia pháp. Võ hồn là do trời cao quyết định, tất cả mọi thứ đều không tính toán được. Các ngươi thật sự cho rằng hoàng cấp ngũ phẩm võ hồn muốn giác tỉnh là giác tỉnh được sao? Tần Nam, người nhất định phải giác tỉnh võ hồn thấp hơn hoàng cấp ngũ phẩm võ hồn. Một đạo ánh vàng. Hoàng cấp nhất phẩm võ hồn. Hoàng cấp nhất phẩm. Tần Nam giác tỉnh ra hoàng cấp nhất phẩm của võ hồn. Chuyện này sao có thể? Xích diệm đao, hoàng cấp nhất phẩm võ hồn. Quả nhiên không ngoài dự liệu. Hết chap 1. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.